Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bitcoin DK. Xin chia sẻ một số bài viết phân tích về Pi Network trên các diễn đàn. Mọi ý kiến hãy để lại bình luận dưới video. Tác động tiềm tàng của Pi trong Cryptoverse. Tuyên bố sứ mệnh của Pi Network là xây dựng nền tảng hợp đồng thông minh và tiền điện tử được bảo mật và vận hành bởi những người hàng ngày. Viễn cảnh trong tương lai Pi sẽ là loại tiền điện tử được sử dụng rộng rãi nhất, sẽ thúc đẩy thị trường ngang hàng toàn diện nhất thế giới. Đã gần 3 năm trôi qua, tiền điện tử Pi vẫn là một tiến trình phát triển. Tuy nó đã có trong ví của người dùng ứng dụng Pi, nhưng chưa thể rút và sử dụng để mua hàng hóa và dịch vụ có sẵn trên thị trường. Và đây không phải là điều độc đáo về Pi, vì cũng có một số loại tiền điện tử đã mất quá nhiều thời gian để phát triển và nhiều năm để cất cánh. Như một số người đam mê tiền điện tử luôn nói, kiên nhẫn là chìa khóa trong trò chơi tiền điện tử. Trong hầu hết các trường hợp, điều này cũng đúng trong các khoản đầu tư tài chính và các nỗ lực kinh doanh khác nhau. Pi là một loại tiền điện tử chủ yếu được sử dụng như một phương tiện trao đổi. Nó có thể được sử dụng để mua sản phẩm hoặc thanh toán dịch vụ và phí giao dịch trong hệ sinh thái Pi. Bản thân, Pi không được thiết kế như một tài sản đầu tư. Nhưng điều này không ngăn cản bất kỳ ai coi nó là một tài sản. Hãy xem xét các trường hợp sử dụng thực tế và giá trị tiềm năng to lớn của nó. Nó được tạo ra nhằm mục đích không được bán hoặc mua trong một nền tảng giao dịch tiền điện tử. Điều này có nghĩa là các sàn giao dịch tiền điện tử sẽ tùy thuộc vào việc có Pi trong nền tảng của họ như họ mong muốn, không phải hướng ngược lại. Do đó, nó không giống như hầu hết các loại tiền điện tử hiện đang có cách cung cấp tiền xu ban đầu, ICO, trước khi niêm yết trao đổi của họ. Một số thực hiện tài trợ từ đám đông để tạo ra các khoản đầu tư ngay cả trong quá trình phát triển trước và trong giai đoạn phát triển. Hệ sinh thái và chuỗi khối Pi dần dần được tạo ra và phát triển bằng cách sử dụng tài nguyên của nhóm nòng cốt cùng với sự hỗ trợ của cả cộng đồng mạng Pi. Mặc dù vậy, Pi đang được tạo và phân phối miễn phí thông qua khai thác trên điện thoại di động của người dùng cá nhân, làm cho người bình thường dễ dàng có được nó. Không giống như các loại tiền điện tử khác phải được khai thác trong thiết bị khai thác chuyên dụng hoặc bằng cách sử dụng máy tính và máy tính xách tay. Nếu không phải hôm nay, trong thời gian thích hợp, đây có thể là tiền điện tử có số lượng người dùng lớn nhất. Vậy một loại tiền điện tử với 35 triệu người dùng sẽ tác động như thế nào đến tiền điện tử hay thị trường trực tuyến toàn cầu? Pi cuối cùng sẽ định hình bối cảnh tiền điện tử theo cách mà Bitcoin và các altcoin khác không đạt được. Theo cách tôi thấy, Pi sẽ mở ra một kỷ nguyên mới của tiện ích tiền điện tử và khả năng thích ứng hàng loạt của một số lượng lớn dân số thế giới. Điều này giả định rằng một sự tăng trưởng tương ứng trong hệ sinh thái của nó sẽ xảy ra sẽ mang lại nhiều công dụng của Pi. Vì vậy, mọi thứ phụ thuộc nhiều vào các tiện ích khác nhau sẽ được cung cấp bởi các ứng dụng và nền tảng khác nhau bên trong, hoặc thậm chí có thể bên ngoài hệ sinh thái Pi trong tương lai. Điều này sẽ tạo ra nhiều nhu cầu hơn đối với Pi trong các giao dịch khác nhau. Vì lý do này, điều cần thiết là việc phát triển các nền tảng và ứng dụng sử dụng Pi sẽ phải được khuyến khích và hỗ trợ hợp lý. Xem xét những thách thức mà các nhà phát triển và các tổ chức tương ứng của họ đang phải đối mặt để làm cho dự án của họ trở nên khả thi. Trong đại gia đình của Pi hoặc Pioneer, cũng như phần còn lại của người ngoài Pioneer, có những người ở chế độ chờ và xem. Tác động to lớn của hơn 35 triệu người dùng sẽ giữ Pi trong ví tương ứng của họ và thực sự sử dụng nó để mua hàng hóa và dịch vụ có sẵn trên thị trường. Sẽ có tác động cấp số nhân theo những cách mà chúng ta không thể tưởng tượng cho đến khi điều đó xảy ra. Khi nhiều người nhận thức và đánh giá cao việc sử dụng Pi trong giao dịch và các giao dịch kinh doanh khác, điều này sẽ kích hoạt nhu cầu tăng vọt, thúc đẩy sự gia tăng giá trị của đồng xu. Qua đó, đóng góp đáng kể vào sự gia tăng ngày càng tăng của vốn hóa thị trường tiền điện tử, mà đỉnh điểm là đạt 3.048.000 tỷ đô la vào ngày 10 tháng 11 năm ngoái dựa trên số liệu của webstatin.com. Sẽ đến lúc tiền điện tử trở thành nhu cầu thiết yếu cơ bản trong quá trình tham gia kinh tế xã hội của mỗi người. Điều đó để các cá nhân có thể tận hưởng một số nhu cầu cơ bản và xa xỉ, họ phải có tiền điện tử, đặc biệt là Pi, trong ví kỹ thuật số của họ. Đây sẽ là một thực tế không thể tránh khỏi. Sau đó, điều này cuối cùng sẽ nhường chỗ cho việc hiện thực hóa tuyên bố tầm nhìn của Pi Network. Xây dựng thị trường ngang hàng toàn diện nhất thế giới, được thúc đẩy bởi Pi, tiền điện tử được sử dụng rộng rãi nhất trên thế giới. Những điều bạn cần biết về tiền điện tử và tương lai của tiền điện tử. Các loại tiền điện tử như Bitcoin và Ethereum đã thu hút được rất nhiều sự chú ý trong những năm qua, với nhiều người tự hỏi chúng là gì và liệu chúng có tác động lớn đến tương lai của tiền hay không. Đối với những người không biết, tiền ảo là tiền tệ kỹ thuật số có thể được sử dụng để mua các sản phẩm và dịch vụ trực tuyến, mà không cần thông qua ngân hàng hoặc cổng thanh toán của bên thứ ba tập trung. Chúng cũng có thể được lưu trữ dưới dạng điện tử thay vì ở dạng fiat, tiền tệ tiêu chuẩn hóa như đô la Mỹ. Nói cách khác, tiền điện tử là tiền kỹ thuật số được tạo ra và quản lý bởi người dùng, không phải ngân hàng hay chính phủ. Không giống như các loại tiền tệ fiat truyền thống như đô la Mỹ, được kiểm soát bởi các cơ quan trung ương, những người có thể đưa ra quyết định tốt dựa trên điều kiện thị trường. Tiền điện tử được phân cấp và không có cơ quan quyền lực duy nhất nào kiểm soát tất cả. Điều đó có nghĩa là tiền điện tử có nhiều lợi thế hơn so với các loại tiền tệ fiat truyền thống như đô la Mỹ. Chúng chuyển tiền nhanh hơn. Họ không cần ngân hàng trung ương in tiền của họ. Chúng hầu như không tốn tiền sử dụng, khiến chúng rất hợp túi tiền đối với những người bình thường muốn tham gia vào các giao dịch tài chính.
mà không phải chịu mức độ rủi ro cao hoặc gánh nặng tài chính do một lượng lớn tiền mặt đột ngột bốc hơi qua đêm. Vấn đề với tiền ngày nay, mặc dù mọi người sử dụng thuật ngữ tiền điện tử để chỉ tiền kỹ thuật số, nhưng hầu hết mọi người không biết chính xác thuật ngữ đó có nghĩa là gì. Nhiều người cũng không biết chính xác tương lai của tiền tệ sẽ như thế nào, hoặc tiền điện tử sẽ ảnh hưởng như thế nào đến các hình thức hiện tại của tiền. Bởi vì tiền điện tử vẫn còn tương đối mới, có rất ít sự đồng thuận để giải thích cách chúng sẽ tác động đến tiền tệ, ngân hàng và nền kinh tế trong thời gian dài. Điều này đặc biệt đúng với tương lai của tiền tệ, vì hầu hết mọi người đều không biết về hàng loạt các ứng dụng và lợi ích tiềm năng mà tiền điện tử mang lại. Cách tiền điện tử đang cố gắng khắc phục sự cố. Một số người đã so sánh quá trình tạo và sử dụng tiền điện tử với việc canh tác theo cách cổ điển, không có dịch vụ di động, không có internet và không có tháp di động. Có thể sự tương tự này không nắm bắt được đầy đủ quá trình, nhưng nó chỉ ra điểm chung, tạo tiền điện tử về cơ bản giống như việc phát triển và nhân giống một sinh vật từ đầu. Để tồn tại và phát triển, một loại tiền kỹ thuật số mới phải được tạo ra. Trong trường hợp của Bitcoin, đây thực chất là một quá trình toán học xảy ra trong máy tính. Ngoài ra, công nghệ được sử dụng để tạo ra tiền điện tử không phải là đặc biệt duy nhất, có rất nhiều công ty dựa trên blockchain cung cấp các dịch vụ tương tự. Điều gì sẽ xảy ra khi tất cả tiền đã có trên thị trường? Không có một thực thể nào kiểm soát hoặc điều chỉnh việc cung cấp tiền điện tử, chúng hoàn toàn phi tập trung. Điều này có nghĩa là hiện tại, hầu như không có nhu cầu về tiền điện tử vì mọi người không biết về sự tồn tại của chúng và những lợi ích mà chúng cung cấp. Tuy nhiên, tất cả đều có thể thay đổi khi ngày càng có nhiều người tham gia vào các giao dịch tài chính, và kéo theo đó là tiềm năng tiền điện tử sẽ được nhiều người chấp nhận hơn. Cần lưu ý rằng nhu cầu về tiền điện tử chỉ có thể tăng lên khi nhiều người nhận thức được lợi ích của chúng, và thực tế là hầu như không có chi phí để sử dụng chúng. Điều này là do, hiện tại, nhu cầu về tiền điện tử cao hơn nguồn cung, và do đó, mọi người sẵn sàng giao dịch tiền điện tử để có được nhiều tiền hơn. Đã có một loại tiền điện tử cho điều đó, nhưng nó có vấn đề. Một loại tiền điện tử có thể giải cứu các loại tiền tệ fiat truyền thống là pi cối. Loại tiền này có ít vấn đề nhất so với các loại tiền điện tử khác. Pi cối là loại tiền điện tử nổi tiếng nhất, có danh tiếng tiêu cực ít nhất, nhưng điều đó không có nghĩa là các loại tiền điện tử khác cũng không hợp pháp hoặc có vấn đề. Trên thực tế, vấn đề quan trọng nhất với tất cả các loại tiền điện tử là chúng phần lớn vẫn chưa được kiểm soát và không ai có thể ngăn cản chúng ngừng hoạt động. Tuy nhiên, điều này có thể thay đổi với sự ra đời của các sàn giao dịch tiền điện tử sẽ cho phép giao dịch hàng loạt tiền điện tử, giống như các sàn giao dịch chứng khoán đã làm vài năm trước. Tương lai của tiền chuyển trọng tâm từ chi phí giao dịch sang khả năng chi trả và khả năng sử dụng. Nhiều người cho rằng việc chấp nhận tiền điện tử sẽ tăng vọt một khi mọi người bắt đầu nhận ra lợi ích của nó. Chính xác thì điều gì sẽ xảy ra khi phần lớn mọi người bắt đầu sử dụng tiền điện tử? Theo các nhà phân tích, việc chấp nhận tiền điện tử sẽ diễn ra theo thời gian và không phải tất cả cùng một lúc. Lúc đầu, việc chấp nhận tiền điện tử sẽ chậm và tập trung vào các loại tiền điện tử có giá trị thấp hơn với vốn hóa thị trường nhỏ hơn. Khi mọi người bắt đầu sử dụng tiền điện tử ngày càng nhiều, ưu tiên chính của họ sẽ là trở nên có giá cả phải chăng nhất có thể. Sẽ có chỗ cho một loạt các ứng dụng, bao gồm ví kỹ thuật số, thanh toán kỹ thuật số, trao đổi phi tập trung và hơn thế nữa. Không giống như tiền truyền thống, tiền điện tử không được hỗ trợ bởi bất kỳ tổ chức nào, vì vậy chúng có thể được sử dụng để thực hiện bất kỳ hình thức thanh toán nào mà không liên quan đến bên thứ ba. Nhược điểm tiềm ẩn của tiền điện tử. Mặc dù tiền điện tử có tiềm năng lớn, nhưng có một số nhược điểm tiềm ẩn mà các nhà đầu tư cần phải tính đến. Chúng bao gồm những điều sau: thiếu quy định để tiền điện tử được sử dụng rộng rãi, nó phải được quản lý, giống như các ngân hàng và các tổ chức tài chính phi kỹ thuật số khác. Tuy nhiên, hiện tại, không có đủ quy định về tiền điện tử để ngăn chúng ngừng hoạt động. Kết quả là, mặc dù tiền điện tử có tiềm năng lớn, nhưng phần lớn chúng vẫn không được kiểm soát và do đó, chúng có khả năng vẫn biến động. Đừng bao giờ từ bỏ, cho đến ngày mai nụ cười bạn có thể cho ngày hôm nay. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy đăng ký kênh và ấn like để xem các video tiếp theo.